editor hay bạn muốn livestream nhưng máy tính của bạn lại không đáp ứng được những nhu cầu đó. Đừng lo vì tôi ở đây để giới thiệu cho bạn bộ PC giá chỉ hơn 9 triệu nhưng có thể đáp ứng tất cả những nhu cầu trên. Với cấu hình mạnh mẽ, chip i5 10400F, anh em cứ mạnh tay chinh chiến mọi tựa game. Còn làm đồ họa thì đã có cả 1660 Super hỗ trợ cực mạnh đây rồi. Không lo về dung lượng vì có RAM 16GB cùng với SSD 256GB, vỏ LED 3 pha RGB, đêm đến thì cứ phải gọi là lung linh luôn. Nào, bây giờ cùng xem hiệu năng của em nó nhé. Anh em thấy sao? Truy cập ngay PC Xanh để chốt đơn lên nó thôi.